Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các thí sinh tham dự kỳ thi vào lớp 10 tại Quảng Bình. Ảnh Lê Phi Long sáng mùng 4 tháng 6, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Bình cho biết sẽ tổ chức thi lại môn văn trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2019 đến 2020 để đảm bảo công bằng cho các thí sinh. Nguyên nhân là do đề thi môn văn nói trên có một số nội dung và một số câu hỏi giống với đề kiểm tra trước đó tại thành phố Đồng HỡI. Theo đó, môn văn được Sở Giáo dục Đào tạo Quảng Bình tổ chức vào sáng mùng 3 tháng 6. Sau khi thi xong, các học sinh và phụ huynh đã phát hiện giữa đề thi môn văn của kỳ thi và đề thi học kỳ 2 của học sinh lớp 9 tại Đồng HỡI có nội dung giống nhau ở cả hai phần đọc hiểu và tập làm văn. Cụ thể, ở phần đọc hiểu cả hai đề đều đưa vào câu chuyện Hoa hồng tặng mẹ, sau đó dựa trên câu chuyện này để trả lời các câu hỏi về nội dung của đoạn văn giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Câu 2 phần tập làm văn đều trong nội dung phân tích nhân vật Phương Định trong tác phẩm Những ngôi sao xa xôi của tác giả Lê Minh Khuê. Chính vì vậy, rất nhiều phụ huynh và học sinh cho rằng như vậy sẽ làm mất tính khách quan, công bằng của kỳ thi, đặc biệt là thiệt thòi cho học sinh không học tại thành phố Đồng HỡI. Liên quan đến sự việc, trả lời báo Lao động, ông Đinh Quý Nhân, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Quảng Bình thừa nhận sự việc và cho rằng việc giống nhau như trên là ngẫu nhiên. Việc ra đề đã tuân theo quy trình, việc điều giáo viên ra đề thi được giữ bí mật đến phút cuối. Các giáo viên không phải dạy ở Đồng HỡI và chỉ biết thông tin nhận nhiệm vụ ra đề trước khoảng 30 phút rồi sau đó xe của Sở Giáo dục Đào tạo đón đi tập trung để ra đề và cách ly để bảo đảm tính khách quan. Tuy nhiên, để bảo đảm công bằng, Ban chỉ đạo thi tỉnh Quảng Bình đã quyết định tổ chức thi lại môn văn vào lớp 10, thời gian thi là 14 giờ 30 phút ngày 5/6/2019. Cũng trong ngày thi đầu tiên 3/6, có 4 cán bộ coi thi tại Quảng Bình đã bị đình chỉ do vi phạm quy chế thi, ghi nhầm vào tờ giấy thi của thí sinh. Lê Phi Long